trên nào. Thuyền thôi là thuyền này là thuyền gì đây? Bơm. Thuyền bơm mà không có cái bơm nào hết. Thuyền động cơ hơi nước các bạn. Rồi thả xuống đi con. 1, 2, 3 thả ra. Thuyền thôi nhanh quá. Wow, thuyền thôi chạy rất là nhanh. Cuối cùng các bạn ơi, anh Khôi là người giành chiến thắng. Rồi các em, hôm nay anh sẽ làm cho các em xem một cái ghe nha. Đây là ghe mình làm thun, động cơ bằng thun. Đây là chiếc trò chơi hồi nhỏ hồi xưa các cô chú hồi xưa hay chơi lắm nha. Bây giờ anh sẽ làm, bây giờ trước tiên chúng ta sẽ đục hai cái lỗ trong cái chai này. Đó. Chúng ta một lát chúng ta sẽ xọt dây thun ra để làm động cơ ha. Bao gồm có đơn giản là có những thanh tre, sợi thun và một cái nắp những cái nắp chai nữa. Đó. Chúng ta sẽ cùng bắt đầu vào làm nha. Bón gắn là 4 cái cánh quẹt luôn các em. Đó. 4 cánh quẹt các em. Bây giờ chúng ta có được 2 thân tàu đó, 2 thân tàu và 2 cái động cơ. Chúng ta xem một chút, chúng ta sẽ ráp vô 2 cái thân tàu này nha. Đây các em, sau khi chúng ta cố định lại đó, chúng ta cố định lại hai bên hông này, chúng ta được một cái động cơ. Đây, chúng ta chơi một cách chúng ta xoay đi đây nhá, không? Quay động cơ của tàu nha. Quay đi. Đó, quay càng nhiều thì ghe sẽ chạy càng nhiều, càng lâu nha. Nước đi, để xuống nước. Rồi 1, 2, 3. Wow, thuyền chạy rất là đẹp. Đẹp đấy các em. Đó, thuyền của ai thắng? Thuyền của chị Trang đã chiến thắng với cách biệt xích sao. Rồi, để cô ba lấy lại đua tiếp nha. Rồi, lấy đi. Quay đua nha. Ai chiến thắng sẽ được nhận một phần thưởng nha. Là nguyên một cái hồ bơi này luôn. Dạ. Chưa coi, từ từ bơi coi. Rồi bắt đầu nha. 1, 2, 3 thả ra. Rồi thuyền của Khôi bị bung ra luôn. Để Di Trang lụm nhá. Rồi. Chỉ còn một chiếc thuyền. Đây. Rồi. Trang đã là người giành chiến thắng. Phần thưởng của Trang là một cái hồ bơi. Tối bơi để ngủ luôn. Rồi tiếp tục. Chúng ta đua lần thứ 3. Rồi quay nha. Rồi thôi quay nhiều lên con. Quay nhiều lên chạy thắng chị Trang. Quay ít. Quay rồi. Thôi chạy dữ quá mất hết một cánh rồi. Chưa? Rồi đếm nha. 1, 2, 3 chạy thôi. Đó, của Khôi chạy nhanh quá. Bây giờ của Khôi đã chiến thắng rồi. Thì của Khôi là thuyền chiến thắng đấy. Để cô ba lụm cho con. Đua lần thứ 4 nha. Đây là vòng chung kết nha. Đó, vòng chung kết cho mai là người giành chiến thắng nha. Quay nhiều lên, quay càng nhiều thì chạy càng lâu. Cố lên. Anh thôi cố lên. Tập trung vô. Và chiến thắng nha. 1, 2, 3 chạy.
Rồi thì của chị Than chạy ngược rồi. Chị Than đưa giành chiến thắng nhưng mà chị thắng ngược. Thiền cái thôi rồi thì chiến thắng. Ô, anh Khôi đã té luôn. Anh Khôi đua rất là nhiệt tình cho nên té xuống cái hố luôn các bạn. Nè Thiền giữ mà. Đó. Thôi Thiền giờ chiến thắng nha. Chưa? Có nhiều lên con, ít quá. Buông tự lưa luôn. Thiền của thôi buông tùm lum la tùm la luôn. Rồi bắt đầu. Rồi Thiền thôi là Thiền này là Thiền gì đây? Thiền bơm. Ồ Thiền bơm mà không có cái bơm nào hết. Thiền động cơ hơi nước các bạn. Rồi thả xuống đi con. 1, 2, 3. Thả ra. Thiền thôi nhanh quá. Wow, Thiền Khôi chạy rất là nhanh. Cuối cùng các bạn ơi, anh Khôi là người giành chiến thắng. Rồi bye bye. Hẹn gặp lại trong video clip lần sau.